đến dọn dẹp đống rác này đi. Nếu tôi có thể sống sót, tôi nhất định sẽ đi tìm anh. Đi tìm các người báo thù. Bố, có một đứa trẻ, bố. Đứa con hoang này đến từ đâu? Thiên Thiên không phải là con hoang. Thiên Thiên có một người cha. Bố của Thiên Thiên là Lục Khải Hoài. Anh Lục có phải là con gái ngoài giá thú của anh không? Anh và cô Ngữ Yên đã nhiều năm rồi không kết hôn. Có phải vì đứa trẻ này không? Khải Hoài và tôi không biết đứa con hoang này. Nam Phong, đi mau, đợi đã. Tại sao đứa trẻ lại trông giống tôi thế nhỉ? Thiên Thiên cuối cùng cũng tìm thấy ba. Ba. Thiên Thiên không muốn xa ba trong tương lai. Được không? Được không? Được không? Tôi thực sự không biết cháu. Nhanh, tìm hiểu nguồn gốc của đứa trẻ này cho tôi, đi. Lục Tổng, báo cáo xét nghiệm quan hệ cha con đã có. Nam Phong, trợ lý của Lục Tổng. Cô bé này, cô ấy thực sự là con gái ruột của anh, thật sao? Nếu như vậy, Thư Nhan chắc chắn còn sống. Thiên Thiên, năm nay con bao nhiêu tuổi? Tại sao con lại ở sân bay? Ai là người đưa con đến đó? Mẹ con đâu rồi? Ba hỏi nhiều câu hỏi quá. Thiên Thiên 6 tuổi. Con theo gì? Và mẹ nuôi. Mẹ nuôi và gì sao? Họ là ai? Họ là những người luôn chăm sóc con. Thiên Thiên, nói với bố. Mẹ của con, tên cô ấy là Lâm Thư Nhan phải không? Thiên Thiên thực sự không nhớ tên của mẹ. Vậy bây giờ mẹ của con ở đâu? Bố ơi, bố làm con đau. Trước tiên chúng ta hãy đưa nó về biệt thự, tìm người trông trẻ. Không, con có một người chăm sóc con. Là gì? Bố, xin hãy để cô ấy tiếp tục chăm sóc con, được không? Được, nghe Thiên Thiên. Nhanh, hãy đi kiểm tra, người gì mà Thiên Thiên nói. Vâng, Lục Tổng. Nhan Nhan, Lục tiên sinh, chào anh, tôi là Thư Nhan. Sao cô lại có đôi bông tai của vợ tôi? Đôi bông tai này là do Thiên Thiên tặng cho tôi 1 năm trước. Đôi bông tai này là tôi năm đó đặt làm từ nước ngoài cho vợ tôi. Trên thế giới chỉ có duy nhất một đôi này thôi. Vậy sao? Tôi lại nghe nói ban đầu anh vì Lâm Ngữ Yên không tiếc lấy mạng vợ diệt con. Trước mặt một người xa lạ như tôi thì không cần thiết phải dựng lên hình tượng người si tình nữa đâu nhỉ? Cô có ý gì? Tôi không có ý gì cả. Ý của tôi là, Lục tiên sinh, anh làm tôi đau rồi. Thư tiểu thư, cô mạo danh tên của vợ tôi, đeo bông tai của cô ấy, lại còn dụ dỗ con gái tôi. Rốt cuộc là có ý đồ gì? Lục tiên sinh, anh có ý gì? Sao tôi nghe không hiểu gì cả? Vị hôn thê của anh chẳng phải là Lâm tiểu thư sao? Ba làm gì nhỏ đau rồi? Thiên Thiên không thích ba như vậy. Tên là do cha mẹ ban cho. Tôi không cố ý trùng tên với vợ cũ của anh. Vẫn xin Lục tiên sinh tự trọng. Nam Phong, mỗi tháng 30 vạn. Chăm sóc tốt cho Thiên Thiên cho đến khi con bé không cần cô nữa. Thuận tay trái, nét chữ cũng không đúng. Cô ấy thật sự không phải Thư Nhan. Thư Nhan, anh đã tìm em trọn 6 năm. Em sinh con gái cho anh, nhưng tại sao em lại không chịu ra gặp anh? Dì nhỏ ơi, Thiên Thiên muốn đi tắm. Được, dì đưa con đi. Cô chính là đồ hồ ly tinh đang câu dẫn Khải Hoài. Nhân lúc tôi chưa nổi giận, mau thu dọn đồ đạc cút đi. Nếu tôi không nhớ nhầm, chủ của tôi hình như là Lục tiên sinh nhỉ? Cô có tư cách gì mà đuổi tôi đi? Tôi có tư cách gì sao? Tôi là nữ chủ nhân tương lai của Lục gia. Cô nói xem tôi có tư cách này không? Nữ chủ nhân tương lai sao? Điều đó có nghĩa là bây giờ vẫn chưa phải, đợi khi nào cô trở thành Lục Thái Thái rồi nói tiếp. Phải rồi, tôi hình như có nghe nói
Hôn lễ của hai người đã bị hoãn lại 3 lần rồi. Xem ra Lục tiên sinh cũng không muốn cưới cô lắm nhỉ. Cô câm miệng, con tiện nhân nhà cô. Không được phép nói gì nhỏ của tôi như vậy. Cô ngay cả đứa trẻ cũng không tha. Dù sao nó cũng chỉ là một nghiệt chủng không rõ lai lịch. Cho dù có chôn nó cùng với cô, Khải Hoài cũng sẽ không quan tâm đâu. Đồ tiện nhân nhà cô dám đánh tôi. Tôi đánh chính là cô đấy. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Khải Hoài, các anh đến đúng lúc lắm. Người phụ nữ này vừa nãy đã đánh Thiên Thiên. Đúng là vừa ăn cắp vừa la làng. Nhìn xem, đã đánh tai Thiên Thiên đỏ hết cả lên rồi. Không phải đâu, là người phụ nữ xấu này đánh. Không sao. Nam Phong, Lục tổng sợ Thư Nhan tiểu thư chăm sóc tiểu thư không tốt, cho nên đã bảo tôi đến đây đặt một chiếc bút ghi âm trước. Tất cả những gì vừa xảy ra chắc chắn đều đã được ghi lại rồi. Cô ngay cả đứa trẻ cũng không tha. Dù sao nó cũng chỉ là một nghiệt chủng không rõ lai lịch. Cho dù có chôn nó cùng với cô, Khải Hoài cũng sẽ không quan tâm đâu. Vì Lục tổng đã điều tra rõ sự thật. Vậy tôi xin phép đưa tiểu thư ra ngoài bôi thuốc trước. Còn nữa, xin hãy mang tất cả bút ghi âm trong phòng đi. Khải Hoài, em chỉ là muốn xác nhận một chút thân phận của đứa trẻ mà thôi. Đủ rồi. Tôi nói cho cô biết, tôi và Thiên Thiên đã làm xét nghiệm huyết thống rồi. Sau này không có sự cho phép của tôi, không ai được đến đây. Nam Phong, tiễn khách. Khải Hoài, Lâm tiểu thư, Lục tổng đã ra lệnh rồi. Nếu cô còn tiếp tục dây dưa, tôi chỉ có thể gọi bảo vệ ném cô ra ngoài. Chuyện hôm nay, xin lỗi thì không cần đâu. Trực tiếp đưa tiền bồi thường tổn thất tinh thần cho tôi đi. Bao nhiêu? 10 vạn. Sao cô không đi cướp luôn đi? Loại phụ nữ như cô, ngay cả một ngón tay của Nhan Nhan cũng không bằng. Cả ngày Nhan Nhan thế này, Nhan Nhan thế kia. Anh nhớ nhung vợ cũ như vậy, tại sao còn muốn đính hôn với Lâm tiểu thư? Chuyện này không liên quan đến cô. Là tôi chuyển cho Thư Nhan 10 vạn. Ngày đầu đi học có vui không? Vui. Bác tài xế đâu rồi? Ngươi là ai? Ngươi đừng qua đây. Thiên Thiên, ngươi thả con ta ra. Cầm miệng lại, bằng không sẽ lấy mạng con nhỏ đó. Bây giờ chỉ còn lại hai chúng ta thôi. Ngươi là của ta rồi. Khải Hoài, Thiên Thiên, yên tâm, tôi đã cứu ra rồi. Đi. Nam Phong, xử lý hắn cho tôi. Đang phẫu thuật. Nếu Thiên Thiên mà có mệnh hệ gì, tôi sẽ không tha cho anh. Thiên Thiên chính là đi ra ngoài với cô mới xảy ra chuyện. Cô còn không tha cho tôi. Thư Nhan, cô chỉ là một bảo mẫu. Tôi còn chưa truy cứu trách nhiệm của cô. Cô còn dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Tôi nói cho cô biết, nhớ kỹ thân phận của mình. Có lần sau sẽ không tha cho cô. Cái khổ nhục kế tự biên tự diễn này đã không có tác dụng. Cô đến làm gì? Khải Hoài, tôi đã điều tra rồi. Người chủ động nói vị trí cho anh tên là Tô Tình Tình. Trước khi cô ta chưa vào Lục gia, hai người họ vẫn luôn sống cùng nhau. Họ là bạn tốt. Vậy thì sao? Cho nên tất cả chuyện này từ lúc bắt đầu, đây là một âm mưu. Nếu cô đã điều tra rõ ràng như vậy, thế sao không báo cảnh sát bắt chúng tôi đi? Có thời gian ở đây nói này nói nọ. Khải Hoài, nếu anh không tin, có thể để Nam Phong đi điều tra. Thôi được rồi, chuyện này cô đừng nhúng tay vào. Nếu thật sự điều tra ra là cô ta, tôi sẽ không tha cho cô ta. Phòng phẫu thuật. Bác sĩ, con gái tôi sao rồi? Bác sĩ, Thiên Thiên sao rồi? Bệnh nhân về cơ bản đã qua cơn nguy kịch, nhưng dù sao đứa bé cũng bị thương ở đâu. Sau này vẫn cần chú ý nhiều hơn. Nhớ là đừng để đứa bé có biến động cảm xúc quá lớn. Ba ơi, con mơ một giấc mơ rất dài. Mơ thấy ba và dì nhỏ cãi nhau vì một người phụ nữ xấu xa. Đều là lỗi của ba.
đã không chăm sóc tốt cho Thiên Thiên. Xin lỗi con. Thiên Thiên không muốn nhìn thấy cô ta. Được, ba sẽ bảo cô ta đi ngay. Con đứng đó làm gì? Không nghe Thiên Thiên nói gì sao? Mau đi đi. Khải Hoài, chuyện của Thiên Thiên tôi cũng đã chạy đôn chạy đáo khắp nơi. Cô Lâm, mời cô rời đi. Alo, Lục Tổng, đã điều tra rõ rồi. Thư Nhan trước đây vẫn luôn ở châu Âu bán đồ sứ. Nửa năm trước phá sản, trở thành bảo mẫu chuyên trách cho tiểu thư. Cô ta từ nhỏ đã lớn lên ở châu Âu. Cho dù là lời nói cử chỉ của cô ta hay thói quen hành vi, ngay cả nghề nghiệp cũng khác xa với phu nhân. Cho nên khả năng cô ta là phu nhân không lớn. Thế sao cô ta đột nhiên về nước? Cái này tôi vẫn đang điều tra. Nhưng kể từ khi cô Thư về nước, cô ta vẫn luôn sống cùng Tô Tình Tình đó và một cậu bé 6 tuổi. Cậu bé 6 tuổi. Thiên Thiên cũng 6 tuổi. Có trùng hợp thế sao? Ảnh đã gửi vào điện thoại của anh rồi. Còn về đám bắt cóc đó, tôi vẫn đang điều tra. Hiện tại chỉ biết bọn chúng là người của Thanh Bang và Lục Thị. Vốn dĩ có mâu thuẫn. E rằng... Được, anh tiếp tục điều tra cho tôi. Có tin tức thì báo cho tôi biết. Chào. Bà nội Lục, vẫn chưa dậy sao? Chưa đâu, Lâm tiểu thư đợi thêm chút nữa nhé. Ta đợi, bao lâu cũng được. Lão phu nhân, người đến rồi. Mời Lâm tiểu thư vào. Đến thăm tôi sớm vậy. Có chuyện gì? Bà nội, đây là bảo vật do Sơn Thủy Đại Sư đích thân chế tác và thiết kế. Cháu cũng tìm rất lâu rồi, mới mua được cho bà đấy. Cái này rạng sáng 6 giờ hôm nay mới đến, cháu liền mang đến cho bà ngay lập tức. Cảm ơn tấm lòng hiếu thảo của cháu. Vốn dĩ cái này định tặng bà vào ngày sinh nhật của bà, nhưng Khải Hoài anh ấy chuẩn bị vào ngày đó hủy hôn với cháu. Vô lý. Lúc đính hôn, không một ai trong nhà đồng ý. Hắn nói phải tôn trọng riêng nguyện của người vợ đã khuất. Bây giờ hai người đã đính hôn được 5 năm rồi, hắn lại muốn hủy hôn. Nó đúng là thật sự coi hôn nhân như trò đùa. Bà ơi, cái này không trách Khải Hoài được. Tất cả là do Thư Nhan. Cô ta đúng là hồ ly tinh. Tối qua Khải Hoài sau khi ăn cơm cô ta nấu đã bị tái phát viêm dạ dày, phải vào bệnh viện. Cái gì? Nhưng bà ơi bà yên tâm. Hôm qua cháu đã đến bệnh viện thăm Khải Hoài rồi. Anh ấy không sao nữa rồi. Bây giờ việc cấp bách nhất là đuổi người phụ nữ Thư Nhan đó đi. Không sao, chuyện này cứ giao cho bà. Bà ơi bà thật tốt. Chỗ bạn cháu còn một bộ tác phẩm của Sơn Thủy Đại Sư. Hôm khác cháu nhất định sẽ mua lại với giá cao, sau đó tặng cho bà vào ngày mừng thọ của bà. Đúng là đứa trẻ ngoan. Bà ơi, bà thật là hào phóng quá đi mất. Chẳng phải tất cả những thứ này đều là vì tốt cho cháu và Ngữ Yên sao? Cháu vì một người bảo mẫu thân phận thấp hèn mà muốn hủy hôn với Ngữ Yên. Ta đây là người bề trên, chẳng lẽ không thể quản được sao? Bà ơi, cháu nói thế này cho bà nghe nhé. Cho dù không có Thư Nhan, cháu cũng sẽ hủy hôn với Lâm Ngữ Yên. Năm đó cháu bất chấp sự phản đối của cả nhà, nhất quyết cưới Lâm Thư Nhan về nhà. Cô ta cũng không sinh cho nhà họ Lục chúng ta một đứa con. Bây giờ cháu và Ngữ Yên đã đính hôn 6 năm rồi. Bây giờ cháu lại muốn hủy hôn với cô ta. Bà già này đến bao giờ mới được bế chắt đây? Bà chỉ muốn bế chắt thôi sao? Vậy thì bà sẽ được như ý nguyện. Bà ơi, bà sao rồi? Ngữ Yên, không phải bà không giúp cháu. Thật sự là Khải Hoài, nó quá cố chấp. Không sao đâu bà. Cháu còn một món nữa là độc bản của Sơn Thủy Đại Sư. Bà xem đi. Đẹp thật. Ngữ Yên, bà thật sự là không còn cách nào nữa rồi. Bà ơi, cháu có một kế hay. Khải Hoài, sao bây giờ anh mới đến vậy? Bà sau khi cấp cứu xong đã ngủ rất lâu, đến bây giờ vẫn chưa tỉnh. Em thật sự rất lo lắng. Lục lão thái thái là do tức giận quá độ. May mà đã cấp cứu được rồi. Bây giờ vẫn còn khá yếu. Bà ơi, Khải Hoài, cháu đến rồi. Bà bị cháu chọc tức đến mức phải vào bệnh viện rồi. Cháu vẫn không nỡ đuổi người phụ nữ đó đi sao? Bà ơi, Lâm Ngữ Yên này đã cho bà lợi ích gì mà nhất quyết bắt bà giả bệnh cho cháu xem vậy? Cái thằng nhóc này, bà chính là bị cháu chọc tức mà sinh bệnh đấy. Bà ơi, bác sĩ gia đình này kiểm tra cho bà mỗi tuần. Đây là kết quả vừa mới ra, bà hoàn toàn bình thường. Nếu cháu nghe lời bà thì bà cũng sẽ không phải diễn kịch cho cháu xem rồi. Cái gì? Anh nói bọn họ đang ở trong căn nhà nhỏ của Lâm Thư Nhan. Vừa hay
Mất mạng ở đó 10 ngày nửa tháng, không ai phát hiện, châm lửa thiêu bọn họ. Các người phải cẩn thận đấy. Mẹ ơi, đây là nơi mẹ trước đây đã ở. Đúng vậy. Sao cái này ngay cả nhà ở nước ngoài của chúng ta cũng không bằng. Chỗ này sắp bị giải tỏa rồi. Mẹ đến đây chỉ là đến tìm 2 bản vẽ thôi. Hai đứa đi chơi trước đi. Chỉ là cẩn thận một chút nhé. Mẹ ơi, cửa không mở được rồi. Cháy rồi. Cứu với. Thiên Thiên, Trạch Hy, hai đứa theo mẹ qua đây. Nhanh lên, dùng cái này bịt mũi miệng lại. Mẹ ơi, làm sao bây giờ? Đừng sợ. Thư Nhan, Thiên Thiên. Mẹ ơi, mẹ ơi nhanh lên một chút. Cây hoa anh đào của chúng ta còn ở đó không? Cây hoa anh đào, tiêu rồi. Tôi đã nói cái gì vậy trời? Cô là Nhan Nhan, cô là Nhan Nhan đúng không? Cô chỉ là đã phẫu thuật thẩm mỹ. Lục tiên sinh, xin hãy tự trọng, tôi không phải là người vợ đã khuất của ngài. Không đúng. Vậy sao cô lại biết về cây hoa anh đào? Đó là điều chỉ có tôi và Nhan Nhan mới biết. Lẽ nào Lục tiên sinh đã quên rồi sao? Lần trước Thiên Thiên bị thương, tôi ở trong thư phòng của ngài tìm thấy một cuốn album ảnh. Ở trên đó có ảnh chụp ngài và phu nhân của ngài dưới cây hoa anh đào. Vậy tại sao cô lại hỏi tôi cây hoa anh đào còn ở đó hay không? Bởi vì tôi nói như vậy, lỡ như tôi mà mất mạng, ngài sẽ cả đời không quên được tôi. Tôi không cho phép bất kỳ ai lấy Nhan Nhan ra đùa cợt. Lục tiên sinh, nếu ngài đã nhớ mãi không quên người vợ trước của mình như vậy, tại sao còn để cô ấy một mình ở bên ngoài? Sinh ra Thiên Thiên, lại còn để dung mạo cô ấy bị hủy hoại hoàn toàn, đến gặp ngài cũng không dám. Cô câm miệng lại cho tôi. Đừng tưởng cứu Thiên Thiên rồi là có thể thách thức giới hạn của tôi. Lục tiên sinh, tình sâu đến muộn còn rẻ mặt hơn cả cỏ rác. Ngài vẫn là đừng ở đây tự cảm động bản thân nữa. Thật đáng ghê tởm. Dì nhỏ, nghe nói dì và bố đã tỉnh rồi. Con liền nhanh chóng từ nhà bà Cố chạy tới đây. Bố đâu rồi? Bố đi làm rồi. Cháu nói nhà bà Cố 2 ngày cô hôn mê, Thiên Thiên vẫn ở chỗ ta. Thật không biết cô không có việc gì dẫn con bé đi tới cái nơi đó làm gì. Bà Cố, chuyện này không trách dì nhỏ được, là do con nghe nói đó là nơi mẹ con đã sống trước đây. Nhất định đòi dì nhỏ đưa con đi. Được, bà Cố không trách dì ấy nữa. Với tình trạng sức khỏe hiện tại của cô tạm thời không thể đưa Thiên Thiên đi được. Tôi chuẩn bị thuê riêng một người giúp việc khác cho nó. Đợi khi sức khỏe của cô hồi phục rồi, tôi sẽ giới thiệu lại cho cô một công việc đàng hoàng. Cụ nội, cháu không muốn người giúp việc mới, chỉ muốn cô bảo mẫu này thôi. Cụ đừng tìm người khác, đừng đưa cô bảo mẫu nhỏ đi. Thiên Thiên, cháu không muốn người khác, chỉ muốn cô bảo mẫu này thôi. Thiên Thiên, muốn làm gì? Việc tìm công việc thì không cần đâu. Nhà họ Lục tìm tôi đến làm người giúp việc là ý của Lục tổng. Cô đừng lấy Lục tổng ra để ép tôi. Cho dù nói thế nào đi nữa, tôi cũng là bà nội của nó đến cũng vô ích thôi. Thật sao? Bây giờ người cần tôi không phải là Lục Khải Hoài, mà là Thiên Thiên. Trẻ con không hiểu chuyện. Ở với cô lâu rồi, có tình cảm, đó cũng là bình thường. Cô đừng tưởng cô đến nhà họ Lục của tôi, những suy nghĩ gì của cô tôi không biết. Vậy mỗi ngày tôi chăm sóc ăn uống sinh hoạt của Thiên Thiên là có suy nghĩ gì sao? Kể từ khi Nhan Nhan của tôi qua đời, muốn đến nhà họ Lục của tôi làm thiếu phu nhân. Không chỉ có mình cô đâu. Tôi già rồi, trong mắt không thể dung được hạt cát. Muốn làm cháu dâu nhà họ Lục thì cô hãy dẹp bỏ cái ý nghĩ đó đi. Nếu như
Tôi cứ muốn thì sao? Vậy thì không do cô quyết định được. Thiếu phu nhân nhà họ Lục của tôi chỉ có thể là Lâm Ngữ Yên. Tôi tiếp tục ở lại nhà họ Lục. Thân phận sớm muộn gì cũng sẽ bại lộ. Rời đi cũng là chuyện sớm muộn. Chi bằng thuận theo ý của bà cụ. Được, tôi đồng ý với bà. Thế thì tốt quá. Nhưng tôi có một điều kiện. Đây là... Ngày mai là sinh nhật 80 tuổi của bà nội rồi. Tôi hy vọng cô có thể mặc chiếc váy này, đi cùng tôi, Thiên Thiên và Trạch Hy cùng tham dự. Trạch Hy, anh biết rồi sao? Nếu không phải trận hỏa hoạn này, tôi thật sự không biết. Hóa ra Trạch Hy cũng là con trai tôi. Trạch Hy ở đâu? Cậu bé không sao, cô yên tâm đi. Chỉ bị thương nhẹ một chút thôi. Tôi đã cho Nam Phong đưa cậu bé đến chỗ Tô Tỉnh Tình rồi. Hiện giờ bà nội quá bao che cho Lâm Ngữ Yên, tôi thật sự không có cách nào đón cậu bé về Lục gia được. Nhưng cô yên tâm, tại buổi tiệc mừng thọ ngày mai, tôi nhất định sẽ tuyên bố với tất cả khách khứa, Trạch Hy và Thiên Thiên chính là con của tôi và Lâm Thư Nhan. Tôi cũng đi. Tôi chỉ là một người giúp việc của Lục gia thôi. Hay là thôi đi. Trong mắt tôi, cô đã không còn là người giúp việc nữa rồi. Lục tổng, xin hãy tự trọng. Tôi biết cô đã cứu Thiên Thiên 2 lần. Cô cũng đã cứu Trạch Hy. Những điều cô đã làm này tôi đều nhìn thấy cả. Lục tổng không cảm thấy tôi cố ý tiếp cận anh sao? Không ai lại lấy tính mạng của mình để tính kế người khác. Cho dù thật sự là vậy, tôi cũng cam tâm tình nguyện. Chiếc váy này không giống đồ mới. Thật ra đây là của vợ tôi. Nếu cô chê thì có thể. Không cần đâu. Buổi tiệc mừng thọ ngày mai tôi sẽ cùng anh tham dự. Thật sao? Nhưng không phải vì anh. Thiên Thiên và Trạch Hy sức khỏe đều yếu. Chúng là do tôi chăm sóc từ nhỏ đến lớn. Bất kể chúng đi đâu, tôi đều sẽ đi theo. Tôi không cho phép bọn trẻ có bất kỳ sơ suất nào. Lục tổng, công ty có việc gấp, muốn ngài về xác nhận một chút. Đến thật không đúng lúc. Cô đưa bọn trẻ vào trước đi. Tôi đi rồi về ngay. Đứng lại. Tôi tưởng đây là ai chứ? Ăn mặc lộng lẫy thế này. Chẳng lẽ là cô giúp việc nhỏ của Lục gia sao? Các người có ý gì? Chẳng lẽ cô không biết sao? Đến dự tiệc thọ của nhà họ Lục cần có thiệp mời. Cũng đúng. Một bảo mẫu cấp bậc thấp như cô cũng không xứng. Gì xấu xa này? Dựa vào đâu không cho dì nhỏ của cháu vào? Đúng vậy, dựa vào đâu không cho chúng tôi vào? Anh làm gì đấy? Anh mau thả họ ra cho tôi. Thả tôi ra. Không thả ra nữa tôi cắn đấy. Lâm Thư Nhan, nhìn xem đi, bây giờ cô đáng thương đến mức nào. Ngay cả mang theo con dự tiệc thọ của bà cố cũng không có tư cách. Cô thì hơn tôi được bao nhiêu chứ? Bám lấy Lục Khải Hoài 5-6 năm vẫn không vào được cửa lớn nhà họ Lục. Cái đồ tiện nhân nhà cô. Lâm Ngữ Yên, hãy làm rõ thân phận của mình đi. Cô mới là kẻ đáng ghét. Lâm Thư Nhan, cô cứ đợi đấy cho tôi. Sao cô còn chưa cút đi? Khi tôi chưa đảm bảo được sự an toàn của hai đứa trẻ, tôi sẽ không đi đâu cả. Tôi chưa từng thấy người phụ nữ nào vô liêm sỉ như cô. Cô vẫn nên đi nhanh đi. Có phải anh không muốn làm nữa không? Anh lại là cái thá gì chứ? Lục tổng, anh chặn cô Thư ở đây. Cái này tôi không biết. Nam Phong, khách sạn của tập đoàn Lục thị chúng ta, chất lượng bảo vệ từ khi nào lại trở nên lộn xộn như vậy? Xin lỗi Lục tổng, tôi sẽ giải quyết. Anh bị sa thải rồi. Lục tổng, đây là làm gì vậy? Làm gì? Chặn khách quý của Lục tổng. Giữ anh lại, đợi đến Tết sao? Còn không mau cút đi. Cô Thư, nể mặt một chút đi. Thiên Thiên và Trạch Hy vẫn còn ở bên trong. Chúng ta đi nhanh thôi. Lại đây. Lát nữa bỏ sợi dây chuyền này vào cặp sách của con bé hoang dã kia. Cái này không hay lắm nhỉ? Đứa trẻ nhỏ như vậy. Quét mã. Cô muốn bao nhiêu? Được. Dì ơi,
Cháu muốn một ly nước ép. Có thể mang cho Thiên Thiên không? Cháu tên là Thiên Thiên. Được thôi, dì đi lấy cho cháu đây. Đợi nhé. Đã tìm thấy Thiên Thiên và bọn nhỏ chưa? Vẫn chưa. Tôi cũng đã đi quanh tìm rồi, đều không thấy. Dì nhỏ, Thiên Thiên, các cháu chạy đi đâu vậy? Mặt cháu bị làm sao thế này? Dì nhỏ, cháu vừa nãy lén trang điểm. Sau này các con không được chạy lung tung nữa đâu đấy. Biết rồi. Được rồi, mau vào trong đi. Vâng. Trường Thọ. Bà ơi, hôm nay là sinh nhật bà. Đây là quà mừng thọ con tặng bà. Dây chuyền của tôi đâu rồi? Tôi đã bỏ ra 500 vạn mua chiếc lục dã tiên tung. Dây chuyền của tôi đâu mất rồi? Ai đã lấy trộm dây chuyền của tôi? Nhân lúc tôi chưa nổi giận, mau trả lại dây chuyền cho tôi. Nếu để tôi tìm thấy, tôi sẽ tống vào tù. Không ai chịu thừa nhận đúng không? Được. Bây giờ tôi treo thưởng 10 vạn. Ai tìm được dây chuyền của tôi, 10 vạn này sẽ thuộc về người đó. Vẫn chưa có ai chịu thừa nhận sao? Lâm Ngữ Yên, cô làm loạn đủ chưa? Hôm nay là đại thọ 80 tuổi của bà nội. Nếu cô còn làm loạn nữa, tự chịu hậu quả. Tôi không làm loạn. Tôi đã bỏ ra số tiền như vậy để mua chiếc dây chuyền quý giá. Tôi nhờ mọi người giúp tôi tìm. Có vấn đề gì sao? Khải Hoài, trước mặt nhiều khách khứa như vậy, đừng làm mất mặt nhà họ Lục. Nếu vẫn cứ không ai chịu thừa nhận, vậy tôi chỉ có thể chọn báo cảnh sát thôi. Cô Lâm, dây chuyền của cô có màu vàng, ở giữa đính 5 viên đá quý màu xanh lá cây. Đúng, chính là nó. Vậy tôi biết ai đã lấy rồi. Là ai? Chính là cô ta, cái cô bé kia. Không phải đâu, Thiên Thiên không hề lấy trộm dây chuyền của các người. Để tôi xem. Lâm Ngữ Yên, cô hãy tôn trọng một chút đi. Sao vậy? Làm chuyện xấu nên chột dạ sao? Sợ bộ mặt thật của cô bị vạch trần sao? Cái đồ xúi giục trẻ con đi ăn trộm dây chuyền của người khác, đàn bà hạ tiện. Đủ rồi. Lâm Ngữ Yên, cô dừng lại đi. Khải Hoài, anh thật sự muốn trước mặt của mọi người bao che cho con gái anh và người phụ nữ này sao? Đây chính là cách đối đãi khách của nhà họ Lục các người sao? Đủ rồi. Đưa cái túi cho cô Lâm. Lục soát là biết ngay thôi. Bà nội, bà, việc này liên quan đến thể diện của nhà họ Lục. Bà nội, tìm thấy rồi, chính là sợi dây chuyền này. Quả nhiên là cô lấy trộm. Sao cô có thể xúi giục Thiên Thiên đi ăn trộm dây chuyền của người khác? Lương tâm cô bị cuốn ăn rồi sao? Người xấu, cô là người xấu. Thư Nhan, nhà họ Lục tôi đối xử với cô không tệ đâu. Trước chứng cứ rành rành, cô còn gì để nói nữa không? Thư Nhan, tôi khuyên cô vẫn nên mau chóng thừa nhận đi. Tôi nể mặt nhà họ Lục, chỉ cần cô quỳ xuống dập đầu, tôi vẫn sẵn lòng tha thứ cho cô. Loại chuyện này chỉ cần kiểm tra camera là biết ngay. Đồ nhà quê, phòng trang điểm liên quan đến quyền riêng tư của khách, sao có thể có camera được? Phòng trang điểm không có camera, không sao. Chúng tôi tự có. Sự thật sẽ được công bố ngay lập tức. Cháu tên là Thiên Thiên sao? Được, dì đi lấy cho cháu đây. Đợi một lát. Vu oan cho con gái tôi. Cô chán sống rồi sao? Không, thật sự không phải tôi. Là cô ta. Là cô ta sai khiến tôi. Là Lâm tiểu thư. Cô, cái người phục vụ này, gài bẫy Thiên Thiên không thành, bây giờ lại đến gài bẫy tôi. Người đâu? Kéo cô ta ra ngoài cho tôi. Khoan đã. Cái thứ không biết điều. Kéo ra ngoài là còn nhẹ cho cô ta rồi. Nam Phong, đưa cô ta đến sở cảnh sát. Nếu không tra ra được kẻ đứng sau là ai, cậu cũng không cần quay về nữa. Vâng. Khải Hoài, tôi không biết gì cả. Đều là do người phục vụ kia, cô ta vu oan tôi. Lâm tiểu thư, dù cô có biết hay không, đều nên vì những gì đã làm trước đó mà xin lỗi tôi và Thiên Thiên. Thôi được rồi, chuyện này kết thúc tại đây. Tôi không muốn trong tiệc thọ của mình lại xảy ra tình huống như thế này nữa. Tiệc tiếp tục. Thiên Thiên, Trạch Hy, chúc bà cố phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Được, được,
Cái này, tinh thể ngọc rồng. Trên thế giới chỉ có một, sao lại có hai cái này? Người đâu? Mang quà mừng của tôi lên. Bà nội, đây là quà mừng cháu chuẩn bị cho bà. Tinh thể ngọc rồng. Còn cái này là tác phẩm đầu tay của Ngọc Chân đại sư, độc nhất vô nhị trên thế giới, chứ không phải mấy món đồ giả này có thể sánh bằng. Cái này, đừng vội, cứ xem trước rồi nói sau. Vị này là người tôi từ Nhật Bản đặc biệt mời đến, chuyên gia giám định bảo vật nổi tiếng, Lâm Tăng. Cái này vậy mà là thật. Thằng nhóc này có lai lịch gì vậy, lại có thể lấy được tác phẩm đầu tay của Ngọc Chân đại sư, đã bật vô âm tín nhiều năm. Lần này thì hỏng rồi. Chuyện bán hàng giả một khi bị lộ ra ngoài, danh tiếng của tôi sẽ bị hủy hoại. Thằng nhóc con, xin lỗi nhé. Bà nội, đại sư đã xác nhận rồi. Cái tinh thể ngọc rồng của cháu là thật, cái của cậu ta là giả. Nếu là tôi, sẽ mau vứt cái đồ giả này đi, khỏi phải ở đây làm trò cười. Theo tôi được biết, tác phẩm này có khuyết điểm. Vậy, khuyết điểm này rốt cuộc ở đâu? Cái nhóc con này thật khó lừa. Sao tôi biết được? Tôi đâu phải Ngọc Chân đại sư. Cậu nói bậy. Tác phẩm của Ngọc Chân đại sư sao có thể có khuyết điểm? Lúc đó tôi đang khắc con ngọc long đầu tiên này, không cẩn thận khắc thừa một nét, khiến trên mặt ngọc long có thêm một hạt, giống như giọt nước. Chính điều này đã khiến ngọc long trở nên vô giá. Cậu nói cậu là Ngọc Chân đại sư, thật là một trò cười. Tuổi còn nhỏ đã chạy theo danh lợi, tôi thấy tên này vẫn nên đập nát thì hơn. Dừng tay. Ông Đường, ông từ Ấn Độ về khi nào vậy? Nếu tôi không đến thì ai sẽ vạch trần bộ mặt xấu xa của cậu? Cái này, ông Đường tôi, đại sư Ngọc Chân, Đường Thành ngưỡng mộ mà đến, xin được kính chào. Hay cho anh, Lâm Tăng, đến cả tiền của tôi cũng dám lừa. Đủ rồi cô Lâm, chúng ta tiền trao cháo múc. Tôi đi trước đây. Tôi đưa em gái đi chơi đây. Cẩn thận nhé. Hay cho cô, Lâm Ngữ Yên, cô dám liên kết với người ngoài, lừa gạt bà nội tôi. Khải Hoài, em thật sự không biết mà. Bây giờ tôi xin tuyên bố với mọi người một chuyện. Hôm nay tôi đơn phương hủy bỏ hôn ước với Lâm Ngữ Yên. Lục Khải Hoài, em đã hết lòng vì Lục gia các người, vậy mà anh lại vì con hồ ly tinh này mà hủy hôn với em. Được thôi, tôi cũng nói cho anh một chuyện. Tôi có thai rồi, 3 tháng rồi. Cô nói gì? Vì cô đã mang thai 3 tháng rồi. Vậy thì có thể làm xét nghiệm huyết thống để kiểm tra xem rốt cuộc có phải con của Lục Khải Hoài không. Còn tiện nhân này, cô dám sỉ nhục tôi, cô làm loạn đủ chưa? Lục Khải Hoài, anh đừng quên cái đêm 3 tháng trước đó. Cô nói gì vậy? Đêm 3 tháng trước đó tôi hoàn toàn say bí tỉ. Sao có thể chứ? Lục Khải Hoài, em đã đợi anh bao nhiêu năm nay rồi. Anh không chịu trách nhiệm với em thì thôi đi. Bây giờ em mang thai con của anh cũng không thừa nhận sao? Anh còn đáng mặt đàn ông không? Đúng vậy. Nếu khi Khải Hoài không tin, vậy thì chứng minh cho anh ta xem. Nếu chứng minh được đứa bé này là con của Khải Hoài, bà nội lập tức cho hai đứa kết hôn. Bà nội, cháu từ trước đến nay chỉ có Khải Hoài, không cần làm xét nghiệm. Bảo cô làm xét nghiệm khó đến vậy sao? Cô có phải là chột dạ không? Hay là nói đứa bé này căn bản không phải là con của Lục Khải Hoài? Tình cảm của tôi và Khải Hoài không cần con tiện nhân cô xen vào. Rốt cuộc ai mới là tiện nhân?
Cứ để mọi người tự mình phân biệt đi. Cô ta vậy mà có nhiều đàn ông như vậy. Lâm Ngữ Yên, cô quá làm tôi thất vọng rồi. Không, Khải Hoài, cái này không phải tôi, đừng chạm vào tôi. Từ hôm nay trở đi, hôn ước của chúng ta đến đây là kết thúc. Lục Khải Hoài, Lâm Thư Nhan đã mất nhiều năm như vậy rồi, tại sao anh vẫn không chịu cưới em? Con tiện nhân này, đều tại cô. Tôi muốn cô mất mạng. Khải Hoài, Khải Hoài, Lâm Ngữ Yên. Cô Thư, chuyện vừa rồi đã điều tra rõ ràng rồi. Người phục vụ kia hãm hại cô Thiên Thiên chính là nhận chỉ thị của Lâm Ngữ Yên. Tôi biết rồi. Lâm Ngữ Yên này thật sự là hại người không nhẹ. Lục Tổng, trước khi bữa tiệc bắt đầu, đã biết thân phận thật sự của cô, cũng đã điều tra rõ ràng năm đó. Chuyện cô Lâm mạo danh tổng tài đi lấy mạng cô. Anh nói cái gì? Năm đó là Lâm Ngữ Yên lừa tôi. Lục Tổng yêu cô như vậy, sao có thể làm hại cô dù chỉ nửa phần? Cuộc gọi mà cô nghe thấy năm đó chẳng qua là do máy tính tổng hợp. Lục Tổng vốn dĩ muốn nhân dịp tiệc sinh nhật hôm nay, sau khi hủy hôn với Lâm Ngữ Yên, sẽ cầu hôn cô, nhưng không ngờ lại xảy ra những chuyện này. Lâm Ngữ Yên, bác sĩ, Khải Hoài sao rồi? Xin lỗi, cô Thư Nhan, Lục tiên sinh bị vỡ nội tạng, mất máu quá nhiều, bây giờ đã không thể cứu vãn được nữa. Không thể nào, anh ấy còn chưa cầu hôn tôi, sao có thể mất mạng? Anh nói bậy. Đừng kích động cô Thư. Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Khải Hoài, anh đừng ngủ nữa. Anh tỉnh lại đi. Anh tỉnh lại đi Khải Hoài. Khải Hoài. Cô Thư, Lục Tổng đã mất rồi. Không thể nào. Tôi còn rất nhiều điều muốn nói, đều chưa nói với anh ấy. Sao anh ấy lại nỡ bỏ lại tôi? Khải Hoài, là em đã oan cho anh rồi. Anh tỉnh lại đi, được không? Khải Hoài. Anh sẽ không nỡ bỏ lại em đâu, phải không? Chỉ cần anh tỉnh lại, em sẽ không bao giờ rời xa anh nữa. Thật không? Anh dám lừa em sao? Đau. Đừng đánh. To gan. Vết thương sắp rách ra rồi. Thư Nhan, em nghe anh nói này. Mấy năm qua mất em, anh không lúc nào không nghĩ về em. Anh thậm chí đã từng nghĩ đến việc mất mạng theo em. Anh có ngốc lắm không? Anh biết hôm nay không thích hợp. Anh không muốn đợi nữa, cũng không thể đợi nữa. Thư Nhan, lấy anh nhé. Khải Hoài, em. Khải Hoài, em xin lỗi anh. Em không thể đồng ý. Tại sao chứ? Hiểu lầm giữa chúng ta đều đã được giải trừ rồi. Em cũng đã tha thứ cho anh, tại sao lại không thể đồng ý với anh chứ? Bởi vì Thư Nhan là vợ tôi. Phó Vân Sâm, chồng của Thư Nhan. Thư Nhan, anh ấy nói là thật sao? Phải. Em đừng chạm vào tôi hơi dối. Không phải, em đã kết hôn rồi, tại sao em lại về nước? Tại sao em lại tìm cách tiếp cận tôi chứ? Đương nhiên là để trả thù rồi. Chuyện 6 năm trước đối với Thư Nhan mà nói lúc nào cũng như có xương cá mắc trong cổ họng. Bây giờ để Thư Nhan về nước,
cũng chỉ là để xem cặp đê tiện các người sẽ có kết cục như thế nào. Vân Sâm, chuyện năm đó đều là do Lâm Ngữ Yên làm, không liên quan gì đến Khải Hoài. Cho dù thế nào đều là do anh ta đã không bảo vệ tốt cho em. Anh ta không xứng đáng làm chồng em. Phải, anh nói đúng. Cho dù thế nào tôi vẫn phải cảm ơn anh đã cứu Thư Nhan và hai đứa bé. Là 3 đứa. Thư Nhan lúc đó mang thai 3. Chỉ là đứa lớn vì khuyết tật gen bẩm sinh vẫn luôn ở trong ICU ở nước ngoài. Bây giờ về nước chỉ là đặt hy vọng vào tùy thích hợp. Anh cũng đừng tự mình đa tình nữa. Thì ra là vậy. Thư Nhan, em còn yêu tôi không? Tôi nói lại lần nữa, Thư Nhan là vợ tôi. Hơn nữa, nước ngoài đã nghiên cứu ra được kỹ thuật sửa chữa khuyết tật gen của đứa lớn. Anh đã không còn tác dụng gì nữa rồi. Thật sao? Thư Nhan, chỉ cần em về nước với anh sẽ lập tức sắp xếp ca phẫu thuật cho Trạch Khiêm. Đến lúc đó mọi chuyện sẽ kết thúc. Nhưng Khải Hoài vì em mà bị thương, em không thể cứ thế bỏ đi được. Bố nhỏ, Thiên Thiên, Trạch Hy, bố nhỏ đưa các con về nhà nhé, được không nào? Thiên Thiên không muốn. Sao bố ruột? Trạch Hy, con thì sao? Con cũng không muốn. Sao mẹ và em gái? Thiên Thiên, Trạch Hy, các con. Được rồi, nếu đã như vậy tôi cũng không miễn cưỡng nữa. Chỉ là Thư Nhan, cô đừng quên Trạch Khiêm vẫn đang chờ cô về cứu đấy. Là đi hay ở, cô tự mình lựa chọn đi. Bà nội. Vâng, con biết rồi. Thư Nhan, bà nội muốn gặp em. Vậy chúng ta, anh sẽ về cùng mọi người. Cụ nội, lại đây, mau ngồi xuống đi. Vâng, Thư Nhan đến rồi, ngồi đi. Thư Nhan, chuyện quá khứ bà nội đều biết cả rồi. Là bà nội có lỗi với con. Không có, bà nội nói quá rồi. Con đã trải qua muôn vàn khó khăn. Giờ đây con và Khải Hoài lại tương phùng lần nữa. Điều đó chứng tỏ con và Khải Hoài duyên phận của hai đứa vẫn chưa hết. Con một mình nuôi con cái cũng thật sự không dễ dàng gì. Chi bằng con và Khải Hoài tái hôn đi, cũng cho hai đứa nhỏ này một gia đình trọn vẹn. Giờ Khải Hoài đã khỏi bệnh, con cũng đến lúc ra nước ngoài đi tìm Trạch Khiêm của con rồi. Trạch Khiêm. Bà nội, Thư Nhan cô ấy đã kết hôn rồi. Hơn nữa lúc đó cô ấy mang thai 3. Trạch Khiêm bây giờ sức khỏe không tốt nên cô ấy cần phải về chăm sóc. Ôi trời ơi, thật là nghiệt ngã, tội nghiệp đứa chất lớn của tôi quá. Thiên Thiên, em có muốn về nhà bố nhỏ không? Bố nhỏ cũng rất tốt. Cảm giác bố nhỏ cũng rất yêu mẹ. Nhưng bố ruột mới là bố ruột của chúng ta mà. Chúng ta cứ thế về đó thì bố ruột phải làm sao? Đúng vậy, nhưng còn có anh cả nữa. Anh cả ở nước ngoài đang nguy kịch, cũng cần chúng ta chăm sóc. Vậy phải làm sao bây giờ? Anh cả cũng phải ở cùng, bố ruột cũng phải ở cùng. Bỏ lại ai trong số họ, Thiên Thiên cũng sẽ buồn cả. Thế này đi anh hai, anh chia Thiên Thiên làm 2 đi. Như vậy Thiên Thiên có thể cùng lúc ở bên anh cả và cả bố ruột nữa. Ôi tiểu thư ơi, sao lại ngồi dưới đất thế này? Lại đây, mau đứng dậy đi. Dì Trương, con đói rồi. Được, tiểu thư chờ một chút nhé, ta đi lấy bánh cho cô. Được. Tiểu tham ăn. Thiên Thiên không phải là tham ăn đâu. Thiên Thiên bây giờ đang tuổi lớn mà. Ba nói, ăn nhiều mới cao lớn được. Anh có cách rồi, nhanh lên. Thiên Thiên, Trạch Hy. Ba nhỏ, ba đến đón bọn con sao? Đúng vậy, ba đến đón các con về nhà, có vui không? Vui.
Mẹ đâu rồi? Mẹ đang ở trên lầu thu dọn hành lý. Chắc sắp xuống rồi. Mẹ. Mẹ. Vậy thì chúng ta đi thôi. Khoan đã. Bà nội, bà đang làm gì vậy? Thư Nhan, rõ ràng con vẫn còn tình cảm với Khải Hoài. Con thật sự muốn đi sao? Lão Thái Thái, bà đừng quên, Thư Nhan bây giờ là vợ tôi, đã không còn liên quan gì đến bà và Lục gia nữa. Phải, Thư Nhan là vợ của cậu, nhưng ba đứa trẻ này lại là huyết mạch của Lục gia tôi. Chỉ cần Lục gia tôi còn tồn tại, chúng nó không thể nhận cậu làm cha. Bà nói vậy là ý gì? Chuyện đã đến nước này, Thư Nhan muốn đi hay ở tùy cô ấy, nhưng ba đứa trẻ này nhất định phải ở lại. Bà nội, bà đừng ép con. Ta ép con? Là con đang ép ta. Nếu hôm nay tôi nhất định phải đưa chúng đi thì sao? Vậy thì bước qua xác của lão Thái Thái này đi. Bà nội, năm đó Thư Nhan một mình mang thai ba đứa trẻ, trốn sang nước khác chịu đủ khổ sở. Con không thể chỉ lo cho bản thân mình, cố tình giữ chúng lại. Nếu Phó Vân Sâm có thể cho chúng hạnh phúc, thì con còn tư cách gì mà ngăn cản chứ? Vậy còn con thì sao? Những ấm ức con phải chịu chẳng lẽ ít hơn cô ấy? Lúc đầu biết Thư Nhan qua đời, con đã giày vò bản thân thành ra thế nào? Con quên rồi sao? Con đừng tự lừa dối mình nữa. Thư Nhan không rộng lượng như con nghĩ đâu. Vậy con phải làm sao đây? Thư Nhan đã kết hôn rồi. Con cháu là giới hạn cuối cùng của ta, nhất định phải ở lại cho ta. Bà nội, bà có thể nghĩ cho bọn trẻ một chút được không? Chúng còn nhỏ như vậy, bà bắt chúng rời xa mẹ, bà nỡ lòng sao? Tôi không nỡ. Nhưng tôi càng không nỡ nhìn con khổ sở tìm kiếm một người, rồi cuối cùng lại suy sụp. Bà nội, con biết bà thương con. Bà nể mặt con đi, cho bọn họ đi đi. Con không hối hận sao? Không hối hận. Các người đi đi. Đi thôi, chúng ta lên xe thôi. Khoan đã, Trạch Hy đâu rồi? Thiên Thiên, lúc nãy con không ở cùng anh hai sao? Con có biết anh hai đi đâu không? Con không để ý. Vậy Thiên Thiên, con ngoan ngoãn lên xe trước đi. Ba nhỏ và mẹ đi tìm anh hai con. Trạch Hy, Trạch Hy, Trạch Hy. Mẹ ơi, con đau bụng quá. Sao đột nhiên lại đau bụng vậy? Con có phải ăn phải cái gì không tốt không? Không có, con chỉ là đau bụng thôi. Sắp không kịp giờ rồi, hôm nay chỉ có chuyến bay này thôi. Thời tiết còn thế này nữa. Trạch Khiêm còn đang đợi ở bên đó kia. Bỏ lỡ là chỉ có bỏ lỡ thôi. Vậy cũng không còn cách nào khác. Vân Sâm, anh đi tìm Trạch Hy trước đi. Em đưa Thiên Thiên đi nhà vệ sinh công cộng giải quyết trước đã. Mẹ ơi, con không nhịn được nữa rồi. Được, chúng ta đi ngay bây giờ. Anh cả mau nghe máy đi. Mau nghe điện thoại đi. Anh cả mau nghe điện thoại đi. 6. Anh cả không nghe điện thoại. Gửi số 6 làm gì? Nhị phân. Số nhị phân của 6 là 110. Anh cả đang cầu cứu mình. Tiêu rồi, xảy ra chuyện rồi. Mẹ ơi, có phải mẹ không muốn về không? Sao còn chưa lên xe? Vân Sâm, em có vài lời muốn nói với anh. Có gì đợi về rồi nói. Có vài lời nhất định phải nói bây giờ.
Được, em nói đi. Xin lỗi, em không cần nói nữa. Anh biết rồi, trong lòng em vẫn còn Lục Khải Hoài. Không phải, em chỉ là đột nhiên nghĩ thông suốt một vài chuyện. Nước ngoài em sẽ đi, Trạch Khiêm em cũng sẽ cứu, chỉ là em không thể làm liên lụy đến anh. Ý gì vậy? Vân Sâm, rất xin lỗi, em không thể đáp lại tình cảm của anh. Em nghĩ cuộc hôn nhân hình thức của chúng ta đã đến lúc kết thúc rồi, thế nào là không thể đáp lại? Thư Nhan, em chỉ cố gắng một chút thôi được không? Vân Sâm, tình cảm chỉ dựa vào cố gắng là không đủ. Anh ưu tú như vậy, anh sẽ tìm được người tốt hơn. Không cần nói nữa. Được, chúng ta về rồi ly hôn. Vân Sâm, thế Trạch Hy đã tìm thấy chưa? Tìm thấy rồi, ngay trên xe. Đi, chúng ta lên xe. Trạch Hy đâu? Mẹ ơi! Chuyện gì thế này? Thiên Thiên sao không giữ mẹ lại? Hơn nữa ta còn chưa lên xe mà. Sao em gái không nghe điện thoại? Không thể nào, sao mẹ cũng không nghe điện thoại? Tiêu rồi. Xảy ra chuyện rồi. Ba ơi! Con không phải đi cùng mẹ ra nước ngoài tìm Trạch Khiêm sao? Ba ơi, xảy ra chuyện rồi. Con không liên lạc được với Trạch Khiêm. Tin nhắn anh ấy gửi cho con rất kỳ lạ, anh ấy đang cầu cứu con. Cái gì? Con mau đưa ba xem. Trạch Khiêm rất thạo máy tính. Anh ấy thường nói với con về hệ nhị phân. Anh ấy từng nói với con, trong hệ nhị phân 6 có nghĩa là 110 không? Con nói là Trạch Khiêm bị người ta bắt cóc rồi. Người này là ba nhỏ. Ta biết ngay mà. Hắn lấy tính mạng của Trạch Khiêm ra làm lý do ép Thư Nhan về nước với hắn, chắc chắn là có âm mưu. Thế còn mẹ và Thiên Thiên của con? Họ đều đi cùng ba nhỏ rồi. Con vốn đã nói chuyện với Thiên Thiên rồi, là phải giữ chân mẹ lại, nhưng họ ngay cả con cũng không quan tâm nữa. Cứ thế lái xe đi mất. Họ sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Không sao đâu, đừng sợ. Chúng ta cùng nhau đi tìm mẹ và Thiên Thiên. Đi thôi. Là tôi. Lập tức tìm cho tôi tung tích của Phó Vân Sâm, phải nhanh. Thư Nhan và Thiên Thiên có thể đã bị bắt cóc. Trạch Hy, con còn nhớ biển số xe của Phó Vân Sâm không? Con không nhớ. Không sao, không nhớ cũng không sao. Nhưng con có định vị điện thoại của mẹ. Thằng nhóc giỏi. Sao con không nói sớm? Từ nhỏ mẹ đã rất lo lắng cho ba đứa con, sợ chúng con bị kẻ xấu bắt cóc. Thế nên mỗi ngày khi chúng con ra ngoài đều phải báo trước cho mẹ. Vì vậy từ khi biết chuyện, chúng con đều có định vị điện thoại của nhau, để tiện cho mẹ có thể nắm bắt kịp thời thông tin hoạt động của chúng con. Được, vậy thì từ bây giờ con chỉ đường cho ba, được không? Được. Định vị hiển thị sẽ phải là tới. Được. Ba ơi, chính là chỗ này. Ba ơi, đây là điện thoại của mẹ và em gái. Tiêu rồi. Là Trạch Khiêm. Nhanh, nghe máy. Anh ơi, anh có sao không? Anh không sao. May mà em đã nhận ra tin nhắn cầu cứu của anh, kịp thời giúp anh báo cảnh sát. Anh bây giờ đã được chú cảnh sát cứu ra rồi. Mau hỏi xem anh ấy có bị thương không. Anh ơi, ba hỏi anh có bị thương không? Ba ơi, mau nói cho ba biết Trạch Khiêm không sao rồi. Đúng rồi, các người phải cẩn thận, ba nhỏ chính là hắn đã bắt cóc anh. Hơn nữa, anh nửa tháng trước đã làm phẫu thuật rồi. Hắn chính là cố ý muốn lợi dụng chuyện anh bệnh nguy kịch, ép mẹ quay về bên hắn. Nhưng anh ơi, mẹ và em gái đã bị hắn đưa đi rồi. Hắn còn ném điện thoại của mẹ và em gái ở ven đường. Chúng ta không tìm thấy mẹ và các em nữa rồi. Sân bay, đã đến sân bay chưa? Em và ba vừa nãy đã tra chuyến bay ở sân bay. Hôm nay vì thời tiết xấu, không có chuyến bay nào đi nước ngoài nữa. Đừng lo, anh sẽ nhanh chóng hack vào điện thoại của ba nhỏ, gửi vị trí của họ cho em. Alo, là tôi, đã tìm thấy rồi sao? Lục Tổng, hệ thống giám sát giao thông hiển thị Phó Vân Sâm mang theo cô Thư và Thiên Thiên
đã đến nhà nghỉ ở Nhạc Lộc Sơn, do Phó Vân Sâm khi thuê phòng đã dùng chứng minh thư giả, số phòng vẫn đang trong quá trình điều tra. Được, tôi biết rồi. Ba ơi, nhà nghỉ Nhạc Lộc Sơn, số 15. Đi, chúng ta đi, nhanh lên. Mẹ ơi, con cũng là một đứa nhỏ vô lương tâm. Có ba rồi, liền quên ba nhỏ. Nhưng không sao, đợi con tỉnh lại sẽ chỉ có một người ba thôi. Thư Nhan, 5 năm qua tôi đã đối xử với bốn mẹ con các người như thế nào? Cô vừa về nước đã phản bội tôi. Chẳng lẽ những gì tôi làm cho cô vẫn chưa đủ nhiều sao? Thư Nhan. Phó Vân Sâm, anh điên rồi sao? Em tin tưởng anh như vậy, sao anh có thể đối xử với em như thế này? Anh cười gì? Anh đừng, tôi điên rồi. Từ khoảnh khắc cô nói ly hôn với tôi đã điên rồi. Có gì từ từ nói. Là đây sao? Không phải đây. Phía trước. Ba ơi, có phải ở đây không? Đi nhanh lên. Thiên Thiên, con đừng dọa mẹ. Thiên Thiên, con tỉnh lại đi. Phó Vân Sâm, nếu Thiên Thiên có chuyện gì, anh cũng đừng hòng sống sót. Thiên Thiên. Thiên Thiên. Thiên Thiên con. 1-2 không phải không? Nhanh lên, mẹ. Thiên Thiên, ba ơi, ba nhìn nhanh đi. Thiên Thiên con bé. Tôi nói cho anh biết, Thiên Thiên mà có bất kỳ chuyện ngoài ý muốn nào, tôi sẽ khiến anh mất không có chỗ chôn. Tôi đã làm những gì thế này? Khải Hoài, anh mau xem Thiên Thiên đi. Con bé vừa nãy đập đầu vào đây rồi. Con bé sẽ không sao chứ? Nếu con bé có chuyện gì, tôi phải làm sao đây? Nhanh, đi bệnh viện. Thiên Thiên, con tỉnh rồi sao? Thế nào rồi? Đầu còn đau không? Mẹ, con vừa nãy giả vờ đấy. Nếu con không làm vậy, ba nhỏ vẫn sẽ không tha cho mẹ đâu. Dọa mẹ sợ quá đi mất. Không sao là tốt rồi. Không sao thì mình cũng đi bệnh viện khám đi nhé. Thiên Thiên không muốn đi bệnh viện. Thế không được đâu con. Đúng vậy, nhất định phải đi. Mẹ, lần này mẹ có thể tha thứ cho ba không? Sau này con có thể cùng anh cả anh hai sống cùng ba và mẹ không? Thiên Thiên muốn sống cùng ba sao? Muốn. Ba đối xử với con và các anh tốt lắm. Nhưng mà chú Vân Sâm đối xử với các con cũng rất tốt mà. Không phải đâu. Ba nhỏ hôm nay đối xử với Thiên Thiên không tốt chút nào, còn đối xử với mẹ như vậy nữa. Thiên Thiên sau này tuyệt đối không muốn sống cùng chú ấy một chút nào cả. Năm đó mẹ và ba vì một số hiểu lầm mới thành ra cục diện ngày hôm nay. Mẹ không phải là chưa từng nghĩ đến chuyện làm lành với ba, nhưng mẹ nhận ra mẹ không làm được. Tại sao? Bởi vì có những chuyện đã qua rồi thì không thể quay trở lại được nữa. Nhưng mà mẹ, con vẫn cảm thấy mẹ rất thích ba mà. Đừng nói linh tinh. Nhanh ngủ đi con. Mẹ, mặt mẹ đỏ rồi kìa. Mẹ nói dối nhé. Nhanh ngủ đi. Lục Khải Hoài, anh làm gì đấy? Sáng sớm tinh mơ đã. Thiên Thiên, Trạch Hy và bọn chúng đâu rồi? Bọn chúng ở dưới lầu kia. Anh có ý gì? Lục Khải Hoài, rốt cuộc anh muốn làm gì? Những năm qua, em một mình nuôi con vất vả rồi. Chuyện năm đó anh rất xin lỗi. Anh đã không ngăn cản được em gái em, cũng không tìm thấy bốn mẹ con các em. Là do anh, một người làm cha, đã quá thiếu trách nhiệm. Số tiền này cứ xem như là bù đắp cho các em. Vậy ra, sáng sớm tinh mơ, anh đến chỉ để nói những điều này thôi sao? Trong mắt anh, em và các con chỉ đáng giá thế này thôi sao? Không phải ý đó. Anh chỉ cảm thấy từ trước đến nay anh quá ích kỷ, chưa bao giờ nghĩ đến em muốn gì. Vậy ra, anh muốn em cầm hành lý đi sao? Được, như ý anh muốn.
Thiên Thiên, Trạch Hy, đi. Chúng ta bây giờ về nước ngoài ngay. Sao bây giờ phải đi ngay? Đúng vậy. Chẳng phải vì có người không muốn chúng ta ở lại đây sao? Những chuyện khác đừng hỏi nữa, mau đi đi. Có chuyện gì thì nhắm vào tôi đây này, đừng trút giận lên con cái. Tôi trút giận lên con cái lúc nào? Ai là người tối qua nói không thể quay về được nữa, còn nói tôi miễn cưỡng. Sao anh còn nghe lén vậy? Nghe lén thì thôi đi, lại còn không nghe hết. Cái gì? Ý gì vậy? Ba ơi, ý của mẹ tối qua là muốn thử lại với ba. Ba ơi, sao cứ đến chuyện tình cảm là lại ngốc thế này? Bọn họ nói đều là thật. Em không có ý định đi. Thiên Thiên, Trạch Hy, nhiều chuyện. Em có việc phải ra ngoài một chút. Em lại đi gặp Phó Vân Sâm sao? Không được, tôi không cho em đi. Khải Hoài, anh ấy sắp về nước ngoài rồi. Tôi đi để chào tạm biệt anh ấy. Được rồi, vậy em đi sớm về sớm nhé. Ba ơi, ba chắc chắn muốn mẹ đi một mình sao? Anh gầy đi rồi. Mấy ngày nay không ăn uống tử tế sao? Em còn có tâm trạng quan tâm tôi sao? Dù sao đi nữa, em cũng là vợ trên danh nghĩa của anh, đương nhiên phải quan tâm rồi. Hay cho một người chồng trên danh nghĩa. Vân Sâm, em không ngờ tới chúng ta lại đi đến bước đường này. Tất cả là do một tay tôi làm hỏng. Thật ra anh luôn biết em không yêu anh. Nhưng khi anh nhìn thấy em và Lục Khải Hoài, cả gia đình 4 người, anh lại nghĩ đến quá khứ của chúng ta. Nếu như em không về nước, chúng ta bây giờ có phải đã thật sự trở thành một gia đình rồi không? Vân Sâm, anh đừng ôm ấp những ảo tưởng không thực tế. Anh biết ngay là thế này mà, nên anh mới phải dùng hạ sách này. Thư Nhan, em phải tin anh thật sự không có ý định làm tổn thương em mấy năm nay. Cảm ơn anh đã chăm sóc em và các con. Thật ra mấy năm nay trong lòng em không phải không có anh. Thật sao? Chỉ là trong lòng em vẫn còn Lục Khải Hoài. Cứ như vậy ở bên anh không công bằng với anh. Chỉ là tại sao anh không nói cho em biết anh muốn ở bên em? Dù em sẽ không đồng ý, nhưng em nhất định sẽ tìm cách bù đắp cho anh. Nếu như không có Lục Khải Hoài, em sẽ yêu anh chứ? Sẽ. Thưa ông, cà phê Americano của ông đến rồi. Trùng hợp vậy. Các người cũng đến uống cà phê sao? Lục Khải Hoài, không phải đã nói đợi ở nhà sao? Anh làm gì ở đây? Cái này, anh cũng đến uống cà phê mà. Cái này hoàn toàn là trùng hợp. Trùng hợp hay thật? Anh lừa ai chứ? Anh không tin em đến vậy sao? Không phải, chẳng phải anh lo cho em sao? Hơn nữa, Thiên Thiên bảo anh đi theo em. Vậy anh biết làm sao bây giờ? Vân Sâm, vốn dĩ muốn nói lời tạm biệt đàng hoàng, nhưng anh xem bây giờ đi. Giấy thỏa thuận ly hôn em đã ký xong rồi. Nhưng anh là bố nuôi của 3 đứa trẻ, chuyện này sẽ không bao giờ thay đổi. Nhan Nhan, em đợi anh với. Em đánh anh làm gì vậy? Anh nói xem, anh khiến em trước mặt Phó Vân Sâm mất hết mặt mũi. Là một người đàn ông em yêu suốt 7 năm, lại là một kẻ lén nghe vợ nói chuyện với người đàn ông khác. Vậy thì ai bảo người đàn ông đó trước đây suýt nữa làm gì em chứ? Anh chỉ là lo cho em thôi, anh có lỗi gì chứ? Một câu lo lắng là có thể bất chấp ý muốn của em sao? Cũng đúng, dù sao chúng ta cũng chia xa 6 năm rồi, như vậy cũng bình thường. Sao em lại lôi chuyện chúng ta chia xa 6 năm vào đây nữa? Nếu anh đã không yên tâm về em như vậy, vậy thì chuyện tái hôn bỏ đi.
Nhưng Thiên Thiên và Trạch Hy nhất định phải ở với em. Còn nữa, tấm sách 1.000 vạn đó cũng phải trả lại cho em. Em cùng Thiên Thiên và Trạch Hy sẽ dọn ra ngoài ở. Còn khi nào anh nhớ con thì đến thăm. Chuyện tái hôn thì đừng nghĩ nữa. Không phải. Sao lại? Thế được chứ? Em thật sự oan cho anh. Ai vậy ta? Gì vậy trời? Xin lỗi mà, không có thành ý gì cả. Được rồi, đừng giục nữa, tới ngay đây. Yên tâm đi. Ngũ Thập Bình là địa điểm này hả? Tôi tới rồi, đúng. Ta đã hẹn với người ta rồi. Cô giúp ta trông coi việc trang trí cửa hàng là được rồi. Ta giúp cô việc lớn như vậy, sau này cô phải thưởng cho ta thật tốt đó. Có ai ở đây không? Xin chào. Tôi là bạn của Tô Tình Tình. Có ai ở đây không? Nhan Nhan. Lục Khải Hoài. Anh đã đánh mất em một lần rồi. Lần này anh tuyệt đối sẽ không để em rời xa anh nữa. Lục Khải Hoài, anh không còn trẻ con đâu. Anh trẻ con đấy, nhưng sự trẻ con của anh chỉ dành cho em thôi. Từ hôm nay trở đi, anh sẽ đặt trái tim mình, đặt tất cả tình yêu của anh đều trao cho em. Đừng rời xa anh nữa, được không? Lấy anh nhé. Trở thành Lục phu nhân, để anh chăm sóc em cả đời. Khải Hoài, anh sẽ không chê bai khuôn mặt xa lạ của em bây giờ sao? Dù em có biến thành dáng vẻ nào đi nữa, em vẫn là người phụ nữ mà Lục Khải Hoài anh yêu nhất.